Tắm cho hai thằng thì kìa, sớm giờ tắm mà nó giờ tắm cho nó chết đủ chắc. Đừng có bị nước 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 nào giờ mau lên.
Tắm nước rồi nay em qua tắm xà phòng à? Qua tắm xà phòng bỏ tắm nước đi. Hôm nay tôi mệt tôi không tắm. Thank you.
Thank you.
Yeah.